Chương 34, chủ nhân hộp sọ. Đang làm gì vậy, Bua? Phinia, người vừa từ nhà hàng trở về, bước tới ngồi xuống bên cạnh chủ nhân căn phòng trên chiếc ghế sofa. Cô ấy nhận ra Bua đang cau mày, đôi mắt dán chặt vào màn hình máy tính, thậm chí còn không thèm đáp lại câu hỏi của cô ấy. Bua đáp ngắn gọn, ý là cô đã nghe. Không phải câu trả lời. Phinia sau đó mỉm cười, đang xem cái gì mà tập trung dữ vậy? Tôi cứ cảm thấy kỳ lạ, hôm đó khi chúng ta đến gặp giáo sư Rames, có điều gì đó không đúng lắm, nên tôi đang tra cứu thông tin về ông ấy. Kỳ lạ chỗ nào? Cũng không chắc nữa, Bua mơ hồ trả lời, cho nên tôi mới xem các nghiên cứu ông ấy công bố đây. Thế có tìm được gì không? Không, Bua lắc đầu, điều kỳ lạ mà cô nói rốt cuộc là gì? Không biết nữa. Trời ạ, đúng thật là, Phinia thở dài, tôi thì nghĩ Thong Cút có lẽ biết gì đó, anh ta có quen biết Pichai. Pichai, là người đã thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay sao? Phinia khẽ đáp, vậy cô tiếp theo định làm gì? Không biết nữa, giờ tôi cảm thấy hơi mông lung, người bên cạnh trả lời, cứ như chúng ta đã tìm ra manh mối, nhưng thực tế chẳng có gì rõ ràng cả. Nói xong, Phinia thở dài một hơi, ngả người vào ghế sofa. Theo cô thì tiếp theo chúng ta nên làm gì? Mau nghĩ cách giúp tôi đi. Chúng ta có 2 khách hàng, một là em trai của người đã mất trong vụ tai nạn máy bay, nơi phát hiện hộp sọ xác ướp. Khách hàng còn lại thì chưa xác định, nhưng có một môi giới cũng quen biết nạn nhân. Bô tổng hợp, tay đẩy gọng kính. Sau khi rời khỏi nhà hàng, tôi cứ suy nghĩ mãi về bước đi tiếp theo. Phinia nói với giọng điệu mệt mỏi, điều duy nhất có lợi là họ chưa biết chúng ta là người xác định danh tính các nạn nhân trong vụ tai nạn, cũng như việc chúng ta phát hiện ra chiếc sọ đó. Chúng ta phải giữ kín chuyện này, nếu những kẻ liên quan biết chúng ta nắm được thông tin, mọi thứ sẽ quay ngược trở lại nhắm vào chúng ta. Bua nói, nếu không ổn, thì nên để cảnh sát tiếp quản vụ này. Phinia nghe thấy tiếng Bua thở dài rồi nói tiếp, giờ chúng ta đã biết từ giáo sư Rames rằng hộp sọ xác ướp thực sự có thể được làm bằng công cụ sẵn có trên thị trường. Bua nói, đồng thời nhận thấy đối phương gật đầu, vấn đề lớn nhất là, nếu chúng ta nghi ngờ chiếc sọ được tìm thấy trong đống đổ nát của chiếc máy bay là giả, thì nó chính xác đã được tạo ra ở đâu? Những nơi tạo ra được thứ này chắc hẳn không nhiều. Bua im lặng, gật đầu đồng tình. Mà có thông tin gì hữu ích không? Về giáo sư Rames à? Không, chỉ có môi danh sách dài các bài nghiên cứu được công bố thôi. Thế à, phó viện trưởng đáp, trong đó có nghiên cứu nào về xác ướp hay Ai Cập cổ đại không? Tôi lướt qua rồi, không có. Nghiên cứu của ông ấy chủ yếu thiên về nhân học xã hội. Có lẽ ông ấy chỉ mới bước chân vào lĩnh vực này, chưa có kết quả gì liên quan. Vậy thì chúng ta có thể sẽ không tìm được thông tin có giá trị nào từ ông ấy rồi. Phinia phỏng đoán, tôi cũng nghĩ vậy. À phải rồi, ngày mai tôi định ghé qua cửa hàng của Phi Phát dò la tin tức. Chiều mai đi, tôi đi cùng cô. Bua nói, cô không định về nghỉ ngơi à? Ai lại để cô đi một mình chứ? Lo lắng cho tôi à? Không có, Bua lập tức phủ nhận, ai rảnh mà lo cho cô, không bao giờ. Cao giọng thế, có phải muốn bị hôn không? Phinia nửa đùa nửa thật, Bua nghe thế liền mím chặt môi. Nào, đến đây, Phinia nhẹ nhàng nâng cầm Bua bằng đầu ngón tay. Hôm nay vẫn chưa hôn mà, nhỉ? Cũng không nhất thiết ngày nào cũng phải làm vậy. Bua đẩy Phinia ra, lạnh lùng nói, đi tắm đi, đánh răng nữa, nếu không thì đừng hòng. Bua à, Phinia kéo dài giọng nói, rồi nghiêng người ôm lấy Bua, tựa trán lên vai Bua. Nhanh đi đi, người cô có mùi rồi đấy, tối nay đừng có mơ vào phòng ngủ, cơ mà hôm nay không phải cô vừa đi ăn với anh chàng đẹp trai kia à? Đừng có mà làm bộ làm tịch với tôi. Vẫn thấy, ăn, cô ngon hơn gấp nhiều lần. Phinia tiến đến gần, nhẹ nhàng chạm đầu mũi vào cổ Bua, khiến Bua rùng mình. Ý tôi là, ăn cơm với cô vẫn ngon hơn. Phinia giải thích một cách mơ hồ. Đi tắm đi, Bua thúc giục, nhưng ngay nơi mũi Phinia vừa chạm vào, lập tức liền bị cô ấy đặt lên một nụ hôn nhẹ. Chưa dừng lại, Phinia vòng tay siết chặt Bua hơn, để lại những dấu hôn rõ rệt trên cổ Bua. Chỉ một chút thôi mà. Phinia, Bua tức giận gần như hét lên. Tôi đã bảo rồi, nếu cô còn lớn tiếng nữa thì tôi sẽ hôn cô. Không đợi Bua kịp phản ứng, Phinia đã liền áp môi mình vào môi Bua. Cái kiểu lời hứa này không nhất thiết lúc nào cũng giữ lời chứ. Khi Phinia buông ra, Bua nói, hơi thở có phần gấp gáp. Được rồi, tôi đi tắm. Phinia buông lời hờ hững, hôn lên má Bua một cái thỏa mãn mới chịu đứng dậy, vui vẻ đi thẳng vào phòng tắm. Đúng là điên thật rồi. Bua nhìn theo bóng lưng Phinia, miệng tuy là phàn nàn đó, nhưng khóe môi lại không giấu nổi nụ cười. Lúc nào không hay, Bua đã đứng trong một cửa hàng đồ cổ rộng cỡ 2 căn phòng, thì cũng đã là buổi chiều. Ánh mắt cô tò mò ngắm nhìn mọi thứ xung quanh. Thật ra, trước đây cô gần như chẳng bao giờ đến những nơi như thế này. Vậy mà vài tháng trở lại đây, số lần cô ra ngoài có khi còn nhiều hơn cả 10 năm trước cộng lại. Đối với một nhà nghiên cứu, điều này cũng chẳng lạ gì khi 4 bức tường phòng thí nghiệm thường quen thuộc hơn cả phòng ngủ, mà đôi khi, phòng thí nghiệm và phòng ngủ chính là một. Thật là đáng buồn. May mà cô không chọn con đường sinh học phân tử như Phang. Có những hôm nửa đêm 2, 3 giờ sáng, Phang vẫn ngủ cạnh đống thiết bị thí nghiệm. Còn nếu theo đuổi kiểu phiêu lưu mạo hiểm như Phinia, với bản tính lười biếng của mình, cô có lẽ đã không thể trụ nổi. Dù sao đi nữa, cô vẫn tự hào về con đường mình đã chọn và sẽ làm hết sức mình ở vị trí hiện tại. Bua dừng lại trước một khung gỗ lớn khoảng 2 mét vuông, phủ đầy sắc vàng lấp lánh, viền khung khắc đầy hoa văn mà cô không hiểu được. Đến khi nhìn thấy thẻ giá, Bua lập tức sững người. 650.000 bạt. Số tiền đó gần như bằng cả năm lương của cô. Phinia cũng đang tò mò nhìn quanh, dù hơn 90% đồ đạc trong cửa hàng này chẳng nói lên điều gì với cô ấy. Thực lòng mà nói, cô ấy chẳng mấy hứng thú với mấy thứ đồ cổ kiểu này. Thậm chí hồi còn ở Anh, có người từng cố lôi kéo cô ấy vào nghề. Gợi ý cô ấy đánh cắp những món đồ chưa được đăng ký trong các bảo tàng hay di tích khảo cổ để bán ra ngoài. Đó có thể sẽ là nguồn thu nhập béo bở nhất trong sự nghiệp của cô ấy với tư cách là một nhà nhân chủng học. Nhưng, dù có dễ dàng thế nào, kiểu công việc đó chẳng khiến cô ấy mảy may bận tâm. Với một người như Phinia, lòng tự trọng là điều quan trọng bậc nhất. Việc sử dụng hơn 25 năm học hành và nghiên cứu để làm mấy việc bẩn thỉu như vậy, chính là sỉ nhục trí tuệ và nhân cách của chính mình.
Nếu cô ấy chọn ở lại, tiếp tục cuộc sống như thế, chắc chắn đó sẽ là sai lầm lớn nhất trong suốt cả đời này của cô ấy. Phinia quay sang nhìn Bua, thấy cô đang đứng gần đó, chăm chú quan sát một bức tranh trên tường. Trong lòng Phinia dâng lên cái cảm giác biết ơn khó tả. Cô ấy thầm cảm ơn tất cả những lý do đã đưa mình trở lại đây. Ban đầu, cô ấy chỉ định quay về để tạm thời thư giãn, nhưng bây giờ, cô ấy nhận ra quyết định đó không còn là ngắn hạn nữa. Phinia biết mình đã tìm thấy bến đỗ, nơi cô ấy thuộc về. Có nhìn chúng món nào không? Phinia dừng lại bên cạnh Bua, nhẹ giọng hỏi. Thành thật mà nói thì tôi chẳng biết bất kỳ món nào trong số này cả. Bua trả lời, rồi chỉnh lại gọng kính, mắt vẫn dán vào giá tiền của bức tranh mình đang xem. Kiểu như, không biết gì thì làm sao hiểu được giá trị của nó. Đúng vậy thật, Phinia gật đầu, không chỉ đồ vật, mà bất cứ thứ gì, một khi hiểu rõ, giá trị tinh thần của nó có thể vượt xa trí tưởng tượng. Lời cô ấy nói khiến Bua quay sang, nhíu mày nhìn, nhưng Phinia chỉ khẽ mỉm cười. Cô không uống rượu đấy chứ? Sao nói chuyện như người say thế kia, toàn nói mấy thứ linh tinh. Chắc tại ở gần cô lâu quá đó. Phinia tỉnh bơ đáp lại, cô không phải cũng hay làm mấy chuyện kỳ quặc sao? Đúng là đồ điên, thế có tìm được gì thú vị không? Thú vị, Bua nhắc lại, đôi mày nhíu chặt, sau đó mới hiểu ý. Chưa thấy gì khả nghi cả. Lúc này, từ phía sau cửa hàng, một người đàn ông nhỏ con, nước da vàng bước đến. Xin lỗi vì đã để hai cô chờ lâu, tôi vừa phải xử lý chút việc. Cả Phinia và Bua đều quay đầu lại và ngay lập tức nhận ra người đàn ông này, bởi anh ta trông rất giống người anh trai đã qua đời trong vụ tai nạn máy bay kia. Bua và Phinia từng nhìn thấy ảnh của anh ta trong hồ sơ cảnh sát, những tài liệu được gửi đến sau khi xác định danh tính thi thể của Pichai. Phi Phát vẫn mặc đồ đen, và Phinia đoán rằng anh ta vẫn đang để tang cho anh trai mình. Chào anh, Phinia bước tới lịch sự chào anh ta, đồng thời quan sát xem liệu anh ta có nhận ra cô ấy không. Bởi vì ngày trước, cô ấy có gọi điện để hỏi địa chỉ cửa hàng này. Dựa vào việc anh ta có nhận ra hay không, cô ấy sẽ điều chỉnh cách tiếp cận. Nhằm để xem anh ta có hành vi khả nghi hay biết điều gì về hộp sọ xác ướp bí ẩn khiến cô ấy đau đầu hay không. Tuy nhiên, nhìn qua cửa hàng, nơi này chẳng có gì đặc biệt, thậm chí chẳng có dấu hiệu nào liên quan đến Ai Cập cổ đại. Cô có để ý món đồ nào không? Phi Phát hỏi với thái độ lịch sự của một người chủ tiệm tiếp khách. Phinia đoán rằng anh ta không nhận ra giọng của mình. Chỉ là thấy cửa tiệm này thú vị nên vào xem thử thôi. Chúng tôi đang, Phinia liếc nhìn quanh, tìm vài món đồ trang trí. Tiệm chúng tôi có rất nhiều lựa chọn như đèn, khung tranh, bình hoa, và một số món đồ cổ từ châu Âu khác. Anh ta giới thiệu, rồi chỉ tay về phía chiếc đèn cao khoảng 50 cm làm bằng thủy tinh, 4 bóng đèn được sắp xếp thành hình tròn, treo trên đầu Bua. Đây là món cổ vật đến từ Áo, có niên đại từ những năm 1970. Bua nhìn chiếc đèn, gật đầu và thầm tính toán, giá của nó gần bằng 2 tháng lương của cô. Nếu quý khách đang tìm món đồ đặc biệt nào đó, thì cứ nói với tôi nhé. Nếu cửa hàng không có, tôi có thể giúp tìm. Thật sao? Phinia hỏi, ánh mắt lướt qua cửa tiệm và dừng lại ở một vật trong chiếc hộp kính cao khoảng 20 cm. Đó là một lá bùa kim loại hình tròn, màu tối, cỡ bằng lòng bàn tay, trên đó khắc một con mắt trái, một biểu tượng được biết đến là mắt của Horus, Eye of Horus. Lá bùa này thường gọi là Uzat, tượng trưng cho con mắt của thần Horus trong thần thoại Ai Cập. Người ta tin rằng nó mang lại sự bảo vệ và may mắn cho người sở hữu. Còn cái kia thì sao? Đó là lá bùa hộ mệnh đến từ Ai Cập mà cửa hàng chúng tôi vừa nhập về từ năm ngoái. Phi Phát giải thích, sau đó cả ba ánh mắt đều tập trung vào món đồ. Nó là một món đồ cổ. Tôi cảm giác khá là có duyên với nó, nhưng không rành lắm về mấy thứ này. Phinia giả vờ nói, không biết anh có món nào khác tương tự không? Những thứ như thế này khá là hiếm, anh ta giải thích, rồi bước đến chiếc tủ kính cao khoảng 1 mét, trong đó trưng bày rất nhiều vật phẩm. Anh ta cúi xuống tìm kiếm một lúc, sau đó lấy ra một tập hồ sơ, đặt nó lên tủ kính, mới bắt đầu mở ra. Đây là những mặt hàng tôi từng bán trước đây, Phi Phát nói. Phinia và Bua tiến đến gần, phát hiện đó là một album ảnh lưu lại hình ảnh của các mặt hàng được bán và thông tin giao dịch của các món đồ trong cửa hàng. Phi Phát vừa lật qua album vừa giải thích nguồn gốc và giá trị của từng món đồ. Tiệm đã từng bán nhiều món cổ vật như tranh vẽ và bình gốm, xuất xứ từ khắp nơi trên thế giới. Cả hai lắng nghe chăm chú, nhận ra anh ta không hề nghi ngờ gì mà còn tỏ ra rất kiên nhẫn khi giới thiệu. Bua chỉ lật xem ảnh, trong khi Phi Phát tiếp tục trò chuyện với Phinia. Phinia, Bua đột nhiên gọi, giọng run run, cô chỉ vào một bức ảnh trong album. Trong ảnh là một người đàn ông cầm một khung tranh gỗ nhỏ, đứng nhìn thẳng vào ống kính. Phinia nhìn người trong bức ảnh, cảm giác gương mặt này trông rất quen. Cô ấy nheo mắt, cố gắng nhớ lại, một lát sau, cuối cùng mới nhận ra. Tôi rất thích khung tranh này. Bua cố giữ bình tĩnh, cửa tiệm có cái nào tương tự như thế không? Ở phía sau có vài cái, để tôi mang ra. Phi Phát nói rồi đi vào trong. Người này, giọng Phinia lắp bắp, nói cho tôi biết, tôi có nhìn nhầm không? Sao mà nhầm được, chính tôi là người tái tạo khuôn mặt anh ta từ hộp sọ đó. Tôi còn đang làm mô hình của anh ta đấy. Người này chính là chủ nhân của chiếc hộp sọ bí ẩn. Và, hình ảnh của anh ta lại đang nằm tại đây. Phinia vội lấy điện thoại ra, tay run rẩy chụp lại tấm ảnh. Lúc Phi Phát quay lại với khung tranh và bắt đầu giải thích nguồn gốc của nó, cả hai đều không còn tâm trí để lắng nghe nữa. Thành thật mà nói thì tôi thích khung tranh trong ảnh kia hơn. Bua chỉ vào tấm ảnh, anh có thể giúp tôi liên hệ với người này không? Tôi muốn hỏi xem anh ta có đồng ý bán lại không? Để tôi kiểm tra lại, Phi Phát lịch sự trả lời. Với lại, tôi cũng muốn mua lá bùa kia, Bua nói, gần như không mặc cả để chiếm lấy lòng tin của Phi Phát. Nếu có thông tin, hãy báo với tôi một tiếng nhé. Bua viết số điện thoại để lại rồi cùng Phinia nhanh chóng trở về căn hộ của mình. Mặc dù gần như chắc chắn người trong ảnh chính là chủ nhân của chiếc hộp sọ bí ẩn, nhưng cả hai vẫn quyết định dùng phần mềm nhận diện khuôn mặt để xác nhận. Về đến nơi, Bua lập tức yêu cầu Phinia gửi ảnh cho mình để bắt đầu phân tích. Suốt 2 giờ đồng hồ, cả hai không ai nói với ai câu nào, chỉ sốt ruột chờ đợi kết quả. Kết quả so sánh cho thấy mức độ tương đồng là 91%. Bua giờ đây mới lên tiếng, đôi mắt nhìn chằm chằm vào màn hình với vẻ mặt nghiêm trọng. Biết ngay mà, ảnh tái tạo 2D của cô chính xác thật đấy. Phinia thán phục nói. Tiếp theo chúng ta nên làm gì đây?
Giờ thì chúng ta đã biết anh ta có dính líu đến buôn bán cổ vật rồi. Trước mắt cần tìm hiểu danh tính anh ta đã. Chúng ta cũng cần chờ Phi Phát phản hồi để xem anh ta có cung cấp thêm được manh mối nào nữa hay không. Cô có vẻ khá tự tin nhỉ? Trong mấy vụ giao dịch kiểu này, thường người bán sẽ lưu thông tin khách hàng để tiện liên hệ về sau. Đó là cách tôi đã nhắc khéo khi ở cửa tiệm. Phinia giải thích, Bô thì gật đầu tỏ ý hiểu. Còn lá bùa vừa mua thì sao? Bô chỉ vào lá bùa, hỏi. Tôi sẽ mang đến viện nghiên cứu. Đây là bản sao hiện đại, không phải đồ cổ, có lẽ chưa đến 50 năm. Hả? Bô hỏi, có vẻ ngờ vực, làm sao cô biết nó là mới hay cũ? Vết rỉ sét, dấu vết sử dụng, sự bào mòn theo thời gian, Phinia giải thích thêm, cái này hầu như không có dấu hiệu gì cũng rất ít, không thể nào quá 50 năm được. Còn tôi thì chẳng nhìn ra cái gì cả. Vì cô chỉ quen nghiên cứu hộp sọ tinh tinh thôi đấy. Thì tôi thích nghiên cứu xương sọ mà. Bô phản bác, những mảnh ghép xương phức tạp kết hợp lại với nhau bao bọc lấy não bộ và ngũ quan, phải mất hàng triệu năm tiến hóa mới hình thành, không phải là một điều kỳ diệu sao? Bô nói tiếp, hơn nữa, những lỗ thần kinh foramen, nơi các dây thần kinh đi ra, thực sự vô cùng phức tạp đó. Đúng là lập dị mà. Nhưng mà, nghĩ đến việc loài người phải trải qua hàng triệu năm tiến hóa để sống sót, rồi lại phải đối mặt với thế giới như hiện tại, thật là đáng buồn nhỉ. Vị tiến sĩ nhân học thể chất nói bằng tất cả cảm xúc của mình. Tại sao tôi không tiến hóa thành Homo erectus, vốn đã tuyệt chủng từ lâu đi? Có lẽ cô tồn tại là để gặp tôi đấy. Phinia nhẹ nhàng nói. Nghe thấy vậy, Bô lập tức sững sờ, lặng người nhìn cô nàng kia qua cặp kính. Sao vậy, tôi có nói gì sai à? Phinia hỏi khi nhìn thấy biểu cảm của Bô. Bô không biết phải đáp lại như thế nào trước những lời nói đột ngột ấy, chỉ có thể khẽ khàng nói. Không có gì, thế sao cô nhìn tôi? Nhìn cô thì sao, bộ không được nhìn à? Đây là đang kiếm chuyện phải không? Cô ngủ nhiều quá đến mức não thiếu minh mẫn rồi. Ngay lúc Bô định mở miệng đáp trả, thì tiếng chuông điện thoại đặt cạnh máy tính vang lên. Là Phi Phát gọi, đừng làm ồn, để tôi nghe máy đã, cãi nhau sau. Phinia nói rồi nhấc máy. Chương 35, yêu ai thì cứ mạnh dạn yêu. Được rồi, tôi có thể hỏi tên và số điện thoại của anh ấy không, để có dịp tôi thử liên lạc lại. Phinia vừa nói vừa vội vàng tìm giấy bút, nhanh chóng ghi lại một số thông tin. Được rồi, cảm ơn anh rất nhiều, Phi Phát, khi nào rảnh, tôi sẽ ghé qua cửa hàng của anh. Vâng, tạm biệt. Phinia cúp máy, bước lại ngồi xuống ghế sofa, thở ra một hơi thật dài. Sao rồi? Bô hỏi. Không thể liên lạc được, số của anh ta đã bị hủy rồi. Vị tiến sĩ đến từ Anh Quốc trả lời. Dĩ nhiên rồi, người đã không còn, làm sao mà liên lạc được? Tôi có nghe thấy cô hỏi tên anh ta. Bô nói, thấy Phinia đưa tờ giấy trên tay cho mình, cô nhận lấy rồi đọc dòng chữ ghi trên đó. Uisarut Amonwat, để tôi tra thử. Bô lập tức nhập cái tên đó vào thanh công cụ tìm kiếm và nhấn nút tìm. Rắc rối rồi đây, Bô lên tiếng khi kết quả tìm kiếm hiện ra chỉ sau 4, 5 giây. Cô di chuột, nhấn vào trang web đầu tiên để kiểm tra thông tin. Anh ta là một nhà nghiên cứu thuộc khoa khảo cổ, nhưng đây là tài liệu cũ từ 2 năm trước rồi. Vậy tại sao hài cốt của một nhà khảo cổ học lại xuất hiện ở hiện trường vụ tai nạn máy bay chứ? Phinia hỏi. Không biết nữa, Bô lắc đầu, mắt vẫn chăm chú nhìn vào thông tin trên màn hình. Cô thử đoán anh ta nghiên cứu lĩnh vực gì đi. Ai Cập cổ đại. Chính xác, khoảng 5-6 năm trước, anh ta đã từng đến Cairo để thực hiện chuyến nghiên cứu thực địa. Vậy mà cảnh sát lại không có bất kỳ hồ sơ nào, người sau khi mất tích cũng chẳng thấy ai báo án. Cô không thấy kỳ lạ sao? Rõ ràng là rất lạ, Bô lập tức trả lời. Một người còn sống sờ sờ lại bỗng dưng biến mất, trừ phi chẳng ai biết anh ta mất tích. Có lẽ anh ta không có người thân, hoặc có mà không liên lạc gì với gia đình chăng? Bô đưa ra giả thiết, mắt vẫn dán vào màn hình máy tính. Cũng có thể, Phinia đồng tình, ít nhất thì giờ chúng ta đã biết tên của anh ta. Tôi sẽ thử tìm kiếm thêm thông tin trên mạng. Bô vừa nói vừa cầm điện thoại chuẩn bị tiếp tục tìm kiếm thông tin. Sau đó, tôi sẽ gửi tên anh ta cho cảnh sát. Họ có lẽ sẽ nhanh tìm ra manh mối hơn. Cứ làm thế đi, tôi đi bỏ quần áo vào máy giặt đã. Tốt thôi, tiến sĩ Phinia. Bô trêu, căn hộ này sắp thành của cô luôn rồi. Thế thì cô qua nhà tôi ở cũng được mà. Phinia đứng dậy, nói. Cô thường xuyên mời người khác về nhà mình như thế à? Bô buột miệng hỏi. Nghe như thế cô chưa bao giờ tới đó vậy. Phinia cười nói, sau đó tiến đến gần Bô. Nếu tôi nói cô là người đầu tiên, cô có tin không? Phinia cúi xuống, đầu ngón tay khẽ chạm vào cằm Bô, từ từ tiến đến gần hơn cho đến khi có thể cảm nhận được hơi thở của đối phương. Hy vọng cô sẽ là người đầu tiên, và cũng là người duy nhất. Đừng giả vờ nữa, khuôn mặt Bô thoáng chốc đỏ ửng lên, rất nhanh đã quay đi, tránh ánh mắt của Phinia. Muốn giặt đồ thì mau đi đi. Thế còn đồ của cô thì sao? Của tôi tự xử lý. Chỉ giúp bỏ vào máy giặt thôi mà. Phinia, cô làm vậy sẽ khiến tôi quen với việc đó đấy. Bô nheo mắt nhìn Phinia. Thế chẳng phải rất tốt sao? Như vậy cô sẽ không thể rời xa tôi được nữa. Phinia nói, vừa nhại lại giọng điệu của Bô vừa bước vào phòng. Bô nhìn theo bóng Phinia khuất dần sau cánh cửa mà chỉ có thể trừng mắt nhìn. Bô, khi Bô đang cúi đầu lau chùi bộ xương tinh tinh dùng cho việc trưng bày, thì Phang tiến đến gần, khuôn mặt lộ rõ vẻ mệt mỏi như vừa thức trắng đêm. Phinia đi đâu rồi? Sao mình biết được? Bô vẫn cúi đầu tiếp tục công việc, đang đứng lớp chăng? Sáng nay cậu ấy có lớp à? Phang hỏi tiếp. Sao cậu hỏi mình? Đi hỏi Aon ấy, lịch giảng nằm ở chỗ cậu ta mà. Mình tưởng cậu biết, tại sao mình phải biết? Vì hai người lúc nào cũng đi cùng nhau mà. Phang khoanh tay, nhìn Bô chằm chằm. Vậy sao? Phải, thường xuyên đến mức kỳ lạ đấy. Phang nói, đặc biệt là hai người từng không ưa gì nhau nữa. Chẳng có gì cả, cậu yên tâm đi. Bô đáp, giọng điệu không tự nhiên lắm. Hai người bắt đầu hòa thuận từ bao giờ thế? Câu hỏi khiến Bô dừng tay lại, nhìn Phang một lúc, nhưng cô chỉ thở dài mà không trực tiếp trả lời. Đã một thời gian rồi. Bô, Phang nghiêm giọng nói, cậu có chuyện gì muốn nói với mình không? Ý cậu là gì? Mình tôn trọng sự riêng tư của cậu. Phang nói tiếp, nhưng nếu có chuyện gì, cậu biết là cậu có thể nói với mình mà, đúng chứ? Thực ra thì cũng không có gì, Bô ngập ngừng.
là người bạn thân nhất, Phang đáng lẽ phải biết chuyện giữa cô và Phinia, nhất là khi Phinia cũng là bạn lâu năm của Phang, người từng hòa giải cho cả hai từ thời đại học. Mình đang nghe đây, mình và Phinia, Bô lắp bắp, ngập ngừng không biết nên bắt đầu từ đâu. Hai người lại cãi nhau à? Cậu có nghĩ Phinia đáng tin không? Bô hỏi, vẻ bất an hiện rõ trong ánh mắt. Câu hỏi này đã trở thành nỗi ám ảnh trong tâm trí cô, ngay cả chính bản thân cô cũng không chắc câu trả lời trong lòng mình là gì. Tại sao? Phinia đã làm gì cậu à? Phang hỏi lại. Không, không có, nữ tiến sĩ vội vã trả lời. Chỉ là câu nói bị bỏ lửng, bởi vì cô cũng chẳng biết mình thực sự muốn hỏi điều gì. Có phải chuyện cậu không tin tưởng cậu ấy? Phang tiếp tục hỏi, nhìn thấy Bua khẽ gật đầu thay cho câu trả lời. Tại sao? Mình đã luôn rất cố gắng gạt bỏ cái cảm giác này. Bua nói, giọng như trầm tư, mình không muốn có bất kỳ ác cảm nào khi đối diện với Phinia, nhưng mình không làm được. Tại sao phải gạt bỏ nó? Phang hỏi, sau đó kéo một chiếc ghế cao bằng thép không gì ngồi xuống, chăm chú lắng nghe. Mình không muốn mang cái cảm giác ngờ vực này khi ở bên Phinia. Bua chần chừ đáp, hơn hết, Phinia cũng không còn như trước nữa. Mình cảm thấy việc có cảm giác như vậy đối với cô ấy là không công bằng, bởi vì cô ấy thực ra chẳng làm gì cả. Phang khẽ, một tiếng, trong lòng đã hiểu tại sao Bua không muốn cho ai biết, rằng mối quan hệ giữa Bua và Phinia đã vượt trên cả mức tình bạn. Bởi ngay cả bản thân Bua còn chưa xác định rõ ràng cảm xúc của chính mình. Phang cố suy nghĩ thật kỹ trước khi đưa ra câu trả lời phù hợp nhất. Như Bua nói, Bua và Phinia từng không ưa gì nhau, đến mức có lần khiến Bua suýt bị đuổi học. Vậy cho nên, để Bua hoàn toàn xóa bỏ được sự hoài nghi và định kiến trong lòng đối với Phinia, thực sự cần có thời gian. Cậu phải hiểu cảm giác này là bình thường. Phang nói với giọng điềm tĩnh sau một lúc im lặng, đừng vội bài xích nó. Những gì Phinia từng làm với cậu, có cảm giác này là hoàn toàn dễ hiểu. Nhưng mình không muốn tiếp tục như thế nữa. Tại sao? Vì mình nghĩ điều này không công bằng với Phinia. Sao cậu phải quan tâm chứ? Phang cố tình hỏi, mặc dù thừa biết rõ mọi chuyện. Cậu vốn không thích Phinia, chỉ là đồng nghiệp thôi, đâu cần để ý cảm xúc của cậu ấy. Hay là, giữa hai người còn có mối quan hệ khác? Câu hỏi này khiến Bô im lặng hồi lâu, sau đó mới ngẩng mặt lên, đối diện với ánh mắt chờ đợi của Phang. Đúng vậy, Bô nhỏ giọng trả lời, còn có mối quan hệ khác, rồi lại quay đi, tránh ánh nhìn của Phang. Mối quan hệ khác, Phang cẩn thận hỏi, nhưng Bô lại chỉ im lặng, nếu cậu không nói rõ chuyện gì đã xảy ra, mình cũng không thể giúp gì được. Mình và Phinia, chỉ là, bọn mình, Bô ngập ngừng, không biết phải định nghĩa mối quan hệ giữa bản thân và Phinia như thế nào. Bọn mình, phức tạp hơn bạn bè một chút. Thừa nhận được như vậy là đã tốt lắm rồi. Phang mỉm cười, cậu biết từ lâu rồi à? Chúng ta đã quen biết nhau gần 10 năm, đúng chứ? Phải, mình chỉ cần nhìn thôi đã biết ngay rồi. Vậy cậu nghĩ mình nên làm gì đây? Yêu ai thì cứ mạnh dạn yêu, Phang nói, vỗ nhẹ vào vai Bua, mình sẽ theo dõi giúp cậu, nếu Phinia đối xử không tốt với cậu, mình sẽ là người đầu tiên đến tính sổ cậu ta, được không? Thực lòng mà nói thì, mình rất sợ, Phang à. Bua khẽ nói, mình sợ bị phản bội, sợ cô ấy lại làm những chuyện như trước kia. Mặc dù khi đó bọn mình có mối quan hệ không mấy tốt đẹp, nhưng mình không ngờ cô ấy lại tạo ra rắc rối lớn khiến mình suýt chút nữa đã bị hủy hoại. Ngày nhận được thông báo của hội đồng đạo đức, mình cảm thấy như mọi nỗ lực bấy lâu đều sắp trở nên tan biến, cuộc đời gần như sụp đổ. Ăn không ngon, ngủ không yên dòng dã suốt mấy tháng trời, ngày nào cũng lo sợ rằng sẽ bị đuổi học, cả người lúc nào cũng trong trạng thái căng thẳng. Cậu có thích Phinia không? Phang hỏi. Đã đến mức này rồi, chắc không chỉ còn là thích nữa. Vậy thì cậu buộc phải lựa chọn, hoặc là toàn tâm toàn ý yêu, hoặc là buông tay. Hãy cân nhắc cho thật kỹ. Càng yêu, mình lại càng nghi ngờ. Cậu sẽ không sao đâu, tin mình đi, cũng như tin vào chính bản thân cậu, Bua à. Phang khích lệ, cậu đã vượt qua được hội đồng đạo đức và có được một kết quả trọn vẹn rồi. Vậy thì chuyện này có gì mà to tát chứ, đúng không? Hãy thử yêu một lần, nếu không thể tiếp tục, ít nhất cậu cũng sẽ không phải cảm thấy hối tiếc. Mình cảm thấy bản thân thật đáng thương, Bua nói, lẽ ra không nên như thế này. Khi mình cảm thấy không tin tưởng, mình lại nghĩ mình đang lợi dụng Phinia. Mình đã cho cô ấy cơ hội để rời đi, nhưng cô ấy vẫn nhất quyết không đi. Vậy thì chắc cậu cũng đã hiểu lý do vì sao mà Phinia vẫn chọn ở lại, đúng chứ? Phang tiếp tục nói, quá khứ và hiện tại là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau. Mình tin người như Phinia sẽ không làm tổn thương người cậu ấy yêu. Đừng để quá khứ làm tổn thương hiện tại, được chứ? Cậu thực sự nghĩ vậy sao? Cứ đợi mà xem đi. Phang cười nói, nếu Phinia còn bộc lộ thói xấu như trước, lần này mình nhất định sẽ tập hợp cả đội đến xử lý cậu ta luôn, được không? Cảm ơn cậu. Nghiêm túc mà nói thì hai người làm sao mà dính nhau được hay vậy? Phang không nhịn được tò mò hỏi. Cậu hỏi như thế, mình biết phải trả lời thế nào. Trước đây, hai người còn suýt bóp cổ nhau, lần nào cũng phải có người nhảy vào can ngăn. Lúc đó khác bây giờ mà. Cũng đúng, Phang gật đầu, giống như cậu nói đó, Phinia đã không còn là con người giống như trước kia nữa. Bô im lặng, gật đầu, dường như đồng tình với nhận xét này. Mà, tính ra Phinia giỏi đấy chứ. Phang hạ thấp giọng, gần như thì thầm, có thể khiến một đối thủ không đội trời chung như cậu toàn tâm toàn ý đầu hàng. Phang, Bô trừng mắt nhìn Phang. Đùa xíu thôi mà, Phang cười nói, tương lai có chuyển biến gì thì nhớ nói cho mình biết với đấy. Có như vậy chúng ta mới có thể giải quyết kịp thời, không nên để kéo dài. Trước đây, hai người gặp nhau, lúc nào cũng muốn tranh nhau làm, con cưng của giáo sư, cuối cùng dây dưa suốt cả mấy năm trời. Bây giờ, khó khăn lắm mới có chút thiện cảm với nhau, cậu lại bắt đầu nghi ngờ lung tung. Đến thời điểm này rồi, có gì thì cứ nói rõ ra hết. Chỉ có vậy mới có thể cùng nhau tiến về phía trước. Phinia đã xin lỗi mình rồi, Bua nói, nhưng bản thân mình vẫn chưa thể hoàn toàn thoát khỏi những nghi ngờ đó. Hãy cho bản thân chút thời gian, Bua, mình nghĩ Phinia sẽ chờ cậu mà. Phang nói, đừng quá khắt khe với cậu ấy nữa. Nói rồi, Phang vỗ nhẹ vào vai Bua, vừa hay đúng lúc này, Phinia bước vào. Ôi, Phinia của tôi đến rồi. Phang quay đầu thấy Phinia liền vỗ nhẹ vào vai Bua, mình mượn cậu ấy một chút nhé. Nói với Bua rồi Phang quay sang nói với Phinia, Phinia, ký giúp tôi cái này đi.
Dù có vẻ ngạc nhiên trước cảnh tượng vừa xảy ra, Phinia vẫn gật đầu, tay cầm lấy tài liệu xem qua. Giáo sư cũng đang ở văn phòng mà. Phinia cúi đầu ký tên. Gặp giáo sư lại bị hối nộp luận án, thôi thì tìm cậu ký cho lẹ. Phang giải thích, cảm ơn nhé. Phang lấy lại tài liệu, sau đó quay lại gật đầu với Bua rồi rời đi. Bua quay người, dựa vào một cây cột lớn, lặng lẽ đứng đó. Chẳng mấy chốc, Phinia đi đến, dừng lại trước mặt cô. Sao thế? Phinia hỏi, trông cô như sắp khóc vậy. Không có gì, giọng Bua run run, rồi ngước lên nhìn đối phương. Phinia, bộ có chuyện gì à? Có ai làm cô không vui sao? Phinia hỏi, lại chỉ thấy Bua lắc đầu, lại hỏi tiếp, sáng nay trông vẫn ổn mà, tôi đã làm gì khiến cô không vui? Không có, Bua vừa nói vừa bước đến ôm lấy cô ấy, giọng nghẹn ngào, xin lỗi, tôi không nên đối xử với cô như vậy. Cô càng tốt với tôi lại càng thấy bất an. Chúng ta không phải đã nói chuyện này rồi sao, Bua? Phinia nhẹ nhàng đưa tay lên vuốt tóc Bua, dù cô có đuổi tôi đi, tôi cũng sẽ không đi, cho đến khi cô thực sự hiểu rõ bản thân muốn gì. Đến lúc đó, dù tôi không phải lựa chọn cuối cùng của cô, tôi cũng sẽ không hối tiếc, hiểu không? Hơn nữa, cô cũng biết cách chọn địa điểm quá đấy. Một nơi đặc biệt với một phòng thí nghiệm chứa đầy xương tinh tinh. Phinia trêu chọc nói, rồi nhẹ nhàng buông Bua ra, ân cần tháo kính của Bua cài vào cổ áo mình, sau đó dùng cả hai tay nâng khuôn mặt cô nàng ấy lên, dịu dàng lau nước mắt. Được rồi, đừng khóc nữa, cô bé Bua nghịch ngợm của tôi đâu mất rồi, tìm cô ấy về đây ngay đi, tôi còn chuyện muốn bàn với cô ấy. Được rồi, Bua đồng ý, nhanh chóng lau nước mắt, trong khi Phinia nhẹ nhàng vuốt mái tóc lòa xòa trên trán Bua. Giờ đã ổn hơn chưa? Phinia hỏi. Bua hít sâu một hơi, còn Phinia thì lấy kính từ cổ áo đeo lại cho Bua. Có chuyện gì sao? Bạn trai cô gọi điện cho tôi. Đang nói chuyện nghiêm túc còn đùa giỡn cho được. Bua trách móc, giọng có vẻ bất mãn. Không nhịn được, anh ta cứ bám lấy cô như vậy mà. Phinia giải thích, không quên đùa thêm một chút về Thong Cút, người từng theo đuổi Bua. Nếu lúc đó cô thích anh ta, chắc tôi chẳng còn cơ hội. Nhưng giờ đây, người ngủ chung giường với tôi mỗi đêm là cô, đừng có quên điều đó. Bua gằn giọng nói, có chuyện gì thì nói nhanh đi. Thong Cút gọi điện báo Panuat muốn dẫn tôi đến kho hàng của ông ta. Đến kho hàng, Bua nhắc lại, hơi nheo mắt, nghe chẳng đáng tin chút nào. Còn chưa nói hết mà. Phinia tiếp tục nói, trong lúc trò chuyện, Thong Cút có đề cập Panuat có quen biết Pichai. Trái đất này đúng là tròn thật. Bua nhận xét, cô nghĩ sao? Tôi nghĩ chúng ta không có nhiều lựa chọn. Vậy tôi sẽ đi cùng cô. Không được, Phinia, tôi nói nghiêm túc đấy, Bua. Nhưng cô không nên một mình đi đến đó. Ai bảo tôi đi một mình, tôi có nhờ Thong Cút đi cùng rồi. Nữ tiến sĩ đến từ Anh nói, ai lại đơn độc đi chứ? Anh ta có đáng tin không đấy? Bua thở dài, lên tiếng, tôi không thích tình huống này, cảm giác như chúng ta càng tiến gần đến sự thật, rủi ro lại càng lớn vậy. Chúng ta vẫn đang chiếm ưu thế mà. Phinia trả lời, vì hiện tại chưa ai biết chúng ta có hộp sọ đó. Hy vọng cô đúng, Bua khẽ nói, cúi đầu, thở dài đầy lo lắng. Thấy vậy, Phinia tiến đến gần, đặt hai tay lên vai Bua. Có ổn không đấy, Bua? Đang cố chịu đựng đây. Vậy quyết định thế đi, tôi phải đi nghe các sinh viên diễn tập thuyết trình rồi. Phinia nói, sau đó mỉm cười, mạnh dạn đến gần hơn nữa rồi đặt một nụ hôn thật khẽ lên trán Bua. Chúng ta sẽ ổn thôi. Phinia trấn an, sau đó quay người rời đi. Cảm ơn, Phinia, Bua nói khẽ, giọng vẫn còn một chút nghẹn ngào, ánh mắt dõi theo bóng lưng Phinia rời khỏi đến khi biến mất sau cánh cửa phòng thí nghiệm. Chương 36, xác ướp trưng bày. Đáng kinh ngạc thật, Phinia thì thầm, đưa mắt nhìn quanh. Nơi này trông như một không gian rộng mênh mông, nằm trên tầng 4 của một tòa nhà không xa trung tâm thành phố, với xung quanh được bao bọc bởi các tòa cao ốc. Và, nơi cô ấy đang đứng là trong một tòa nhà 8 tầng trông khá bình thường nếu nhìn từ bên ngoài, đâu ai biết bên trong lại trưng bày những món cổ vật đến từ khắp nơi trên thế giới, khiến người ta không khỏi tự hỏi liệu chúng có được thu thập hợp pháp hay không. Có điều gì đặc biệt thu hút cô không? Panuat hỏi. Nữ tiến sĩ ngập ngừng một lát, liếc nhìn Thong Cút, người cũng đang đứng gần đó, có vẻ ngỡ ngàng không kém. Anh ta đang chăm chú nhìn một bức tranh sơn dầu mà cô ấy không nhìn ra. Tôi có thể đi dạo một vòng trước không? Cứ tự nhiên đi, Panuat nói, sau đó cô ấy cùng Thong Cút tiếp tục dạo xem các món đồ trưng bày. Phinia chậm rãi bước đi, không chắc rằng lần ghé thăm này sẽ mang lại điều gì. Rõ ràng, Panuat muốn gây ấn tượng với cô ấy bằng những bộ sưu tập cổ vật này. Ngoài lá bùa hình bọ hung mà ông ta cực kỳ yêu thích ra, cô ấy còn nghe Thong Cút nói Panuat hy vọng cô ấy sẽ trở thành môi giới giúp ông ta nhập khẩu cổ vật từ nước ngoài về, thậm chí đóng vai trò chuyên gia giám định để xác thực nguồn gốc và tính chính xác của chúng. Một mũi tên trúng hai đích. Cuộc sắp xếp hôm nay chính là nhằm cho cô ấy thấy rằng nếu hỗ trợ ông ta thực hiện các giao dịch, cô ấy sẽ nhận được khoản thù lao không hề nhỏ. Trên thực tế, Phinia không phải kiểu người cố chấp, mà trái lại, cô ấy rất linh hoạt với tùy tình huống, mặc dù đôi lúc có phần nóng vội. Nếu không, cô ấy đã không bao dung Bua và nhượng bộ người con gái ấy đến mức này. Cô ấy lấy điện thoại ra, nhanh chóng gửi tin nhắn cho Bua, báo cho Bua biết vị trí hiện tại của mình, ít nhất thì như vậy có thể tránh được việc Bua nổi giận vì không được cho đi cùng. Thành thật mà nói, mối quan hệ giữa cô ấy và Bua giờ đây chẳng khác gì một cặp đôi. Chỉ là Bua cô nàng thích làm nũng ấy chưa chịu thừa nhận mà thôi. Dẫu vậy, một khi Phinia hứa sẽ chờ đợi, thì cô ấy nhất định sẽ giữ lời. Vừa bước đi, cô ấy vừa gửi tin nhắn, cho đến khi đi đến cuối căn phòng. Lúc ngẩng đầu lên, cô ấy nhìn thấy một cảnh tượng khiến bản thân không thể nào ngờ được. Cảnh tượng trước mắt khiến Phinia lập tức sững người. Một thi thể người đã được xử lý thành xác ướp hoàn chỉnh, nằm ngang trong một chiếc tủ kính, như thể bị niêm phong trong quan tài. Làn da của thi thể khô quắt, nâu đen, bám chặt vào xương. Cơ thể và tứ chi không được quấn vải, nên có thể nhìn thấy rõ ràng từng bộ phận của thi thể đó. Phinia nhìn chằm chằm vào thi thể với một cảm xúc phức tạp, hệt như khi cô ấy phát hiện hộp sọ bí ẩn tại hiện trường vụ tai nạn máy bay. Một cảm giác bất an khó hiểu trỗi dậy trong lòng cô ấy, càng ngày càng mãnh liệt, đến mức khiến cô ấy chăm chú nhìn lâu hơn. Làn da khô quắt của thi thể này rất giống với chiếc sọ trong vụ tai nạn máy bay, nhưng màu sắc sẫm hơn, và các bộ phận đều còn nguyên vẹn.
Nếu giả thuyết của cô ấy là đúng, thì điều đó có nghĩa không chỉ chiếc sọ kia, mà ngay cả thi thể hoàn chỉnh này cũng từng được xử lý để trở thành xác ướp. Cô ấy chăm chú quan sát hộp sọ màu nâu đen trong tình trạng hoàn toàn nguyên vẹn và không có dấu vết hư hại nào, rõ ràng không phải là cổ vật lâu đời. Sau đó, ánh mắt cô ấy chuyển xuống vùng xương chậu để xác định giới tính sơ bộ. Và, cô ấy khẳng định thi thể này thuộc về một người đàn ông. Đánh giá dựa trên hình dáng hộp sọ và cấu trúc khung xương, từ độ nhô của xương trán, cung mày, độ sâu hốc mắt, đến hình dạng khoang mũi, cấu trúc xương hàm, cùng chiều dài xương cánh tay và xương đùi, thì Phinia suy đoán đây là người thuộc nhóm Đông Nam Á hoặc là chủng người Mông Cổ. Một trong những điểm đặc biệt thu hút sự chú ý của cô ấy, chính là xương ống chân trái từng bị gãy nhưng đã lành lại. Cô thấy hứng thú với món này à? Panuat bước đến gần hỏi. Tất nhiên Phinia rất quan tâm, nhưng cô ấy cố giấu đi sự hồi hộp của mình, giả vờ cất điện thoại, đặt đôi tay run run vào túi. Thứ này đến từ đâu vậy? Giọng Phinia pha chút bất an. Có người gửi nó ở đây. Ông ta bình thản đáp. Họ nói là đồ giả. Đồ giả sao? Nghe đến đây, Phinia quay đầu nhìn ông ta. Đúng vậy, Panuat xác nhận, là một bản mô phỏng xác ướp thật, dùng để trưng bày trong bảo tàng. Người gửi bảo thứ này bị loại bỏ, nên nhờ tôi giữ xem có ai hứng thú không. Thật ra cũng chẳng có giá trị gì, chỉ là đồ chơi dọa con nít thôi. Tôi chẳng biết nó giống thật đến mức nào vì cũng chưa từng nhìn thấy hàng thật bao giờ. Nghe vậy, nữ tiến sĩ lại nhìn thi thể một lượt. Mà, tôi cũng không định bán, cứ để vậy thôi, người gửi cũng biến mất từ lâu rồi. Chủ nhân của nó là ai vậy? Phinia hỏi với vẻ quan tâm. Người này trước đây từng mua vài món từ tôi, sau đó gửi món này lại đây. Tôi nhận vì cũng chẳng mất mát gì, lại còn có thể giữ chân khách hàng. Panuat giải thích với vẻ vô tội khiến Phinia không khỏi nghi ngờ. Ông Panuat, liệu ông có phiền nếu tôi đưa ra một đề nghị không? Phinia hỏi. Đề nghị gì? Panuat tò mò. Nhưng, Phinia không trả lời ngay, thay vào đó, cô ấy quay sang gọi người đàn ông đang đứng gần đó. Giáo sư Thong Cút, vui lòng đến đây một lát. Không lâu sau, Thong Cút bước đến gần. Có chuyện gì vậy? Anh ta nhìn theo ánh mắt của Phinia hướng về phía xác ướp. Giáo sư, anh có nhận ra đây là hàng giả không? Nữ tiến sĩ hỏi. Thong Cút nhíu mày, lắc đầu. Không rõ lắm, tôi chưa từng nhìn thấy xác ướp thật, cũng chưa từng được xem qua hàng giả. Thôi được rồi, cô ấy gật đầu, quay sang Panuat, tôi khuyên ông nên báo cảnh sát đi thì hơn. Báo cảnh sát, ông ta nhắc lại, thoáng liếc nhìn Thong Cút với ánh mắt đầy vẻ nghi hoặc. Trong khi đó, Thong Cút đang cẩn thận quan sát thứ gọi là hàng giả đó. Tiến sĩ Phinia, không lẽ đây là? Thong Cút chưa nói hết câu, nhưng dường như đã hiểu được ý của Phinia, thì thấy cô ấy khẽ gật đầu xác nhận, lúc này anh ta mới đột nhiên thốt lên, chết tiệt. Rồi anh ta quay sang Panuat nói, ngài nên báo cảnh sát ngay đi. Tôi nghĩ đây không phải là hàng giả đâu. Cảnh sát đang thẩm vấn Panuat, Phinia nói với đồng nghiệp đang ngồi đối diện cô ấy. Hiện tại, cảnh sát đã lên kế hoạch chuyển thi thể từ kho lưu trữ đến viện nghiên cứu, nơi sẽ hỗ trợ điều tra vụ án này. Và, phó viện trưởng Phinia là cô ấy cũng đã đồng ý trực tiếp xử lý vụ việc. Đúng là tồi tệ, điều mà chúng ta lo lắng nhất cuối cùng cũng xảy ra. Tiến sĩ Busaya nói, có vẻ như Panuat thực sự không biết chuyện, nếu không, ông ta đã không dẫn tôi đến xem. Phinia, nữ tiến sĩ đến từ Anh nhận xét, tôi đã hỏi rất nhiều lần, ông ta vẫn đinh ninh rằng đó chỉ là hàng giả. Tại sao mọi người đều luôn tỏ ra bản thân không biết gì hết cả vậy? Bua, nhà nhân học chuyên về hình thái cơ thể thắc mắc. Thong Cút thì ngơ ngác, còn chúng ta thì cứ liên tục phát hiện thêm thi thể mới. Đúng vậy, Phinia gật đầu đồng tình, chúng ta thu thập được nhiều thông tin hơn, nhưng phạm vi điều tra lại ngày càng rộng. Bây giờ, chúng ta thậm chí còn không biết phải lần theo manh mối nào nữa. Bên phía cảnh sát cũng không có tiến triển gì, tôi đã cung cấp tên Wizarud cho họ, nhưng thậm chí người thân của anh ta cũng không tìm thấy. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy chứ? Bua nói. Nhưng tôi đoán người gửi thi thể đến chỗ Panuat chắc chắn biết rõ sự tình. Phinia lên tiếng, vấn đề là chúng ta không biết đó là ai. Panuat nói ông ta đã cố liên lạc nhưng không được. Thi thể được gửi đến khi nào? Bua hỏi. Không quá một tuần trước, nữ tiến sĩ từ nước ngoài trở về đáp, nhưng còn phải chờ cảnh sát tiến hành kiểm chứng sơ bộ trước nữa. Được rồi, tôi cũng nên đi chuẩn bị. Bua lẩm bẩm, giọng đầy chán nản. Dạo này công việc không có lấy một phút nghỉ ngơi. Bua ngừng một lát, sau đó nói tiếp, thật là muốn có một máy chiếu 3D mà. Khi nào có tiền, tôi sẽ mua cho cô. Thật hả? Người nói lập tức sáng mắt lên. Tiến sĩ Phin tốt bụng ghê, dịu dàng như. Đừng có cố tâm bốc tôi nữa, cô chỉ là muốn một món đồ chơi mới ngày càng đắt đỏ thôi. Phinia dễ dàng nhìn thấu ý đồ của Bua, sau đó trở lại dáng vẻ nghiêm túc. Xì, Bua bĩu môi. Người này theo phán đoán ban đầu của tôi, khả năng thuộc chủng người Mông Cổ, và là nam giới. Phinia nói, dựa trên hình dạng hộp sọ và góc xương chậu, xương ống chân trái có dấu vết gãy xương nhưng đã lành hoàn toàn, cho thấy đây là chấn thương khi còn sống. Không có dấu hiệu tử vong rõ ràng sao? Không có, Phinia đáp, cô đã chụp ảnh sơ bộ chưa? Bua hỏi tiếp, phòng trường hợp xảy ra hư hại trong quá trình vận chuyển. Chụp rồi, tôi đang in đây. Phinia trả lời, tay thao tác trên máy tính. Không lâu sau, hơn 30 bức ảnh chụp màu sơ bộ được đặt ngay ngắn trên bàn làm việc. Bua cẩn thận nhặt từng tấm lên xem. Đúng như lời Phinia nói, thi thể này có mức độ khô quắt và màu da tương tự như hộp sọ tìm thấy tại hiện trường vụ tai nạn máy bay, nhưng màu sắc đậm hơn rõ rệt. Cũng như những gì Phinia đã đề cập trước đó, rằng không có dấu vết nào có thể trực tiếp suy ra nguyên nhân tử vong, ngoài vết gãy xương ống chân trái đã hồi phục hoàn toàn, và bộ xương cũng không có dấu hiệu bị phân hủy hay hư hại. Thực sự hy vọng chúng ta sẽ không tìm thấy thêm thi thể thứ ba. Bua thở dài, giọng mang theo chút nặng nề. Đừng nói gở, Bua. Phinia vội lên tiếng. Miệng cô mới chính là điểm gở đấy. Bua lập tức trả treo. Người xưa chẳng phải hay có câu, đừng nói năng linh tinh kẻo thành sự thật sao? Phinia nghiêm túc nhắc nhở. Biết rồi, Bua nhanh nhẹn đáp. À mà, tôi đang viết báo cáo nhận diện danh tính liên quan đến vụ tai nạn máy bay để gửi cho phía cảnh sát. Lát nữa xem giúp tôi rồi bổ sung thêm nếu cần đi. Thế cô nghĩ gì về vụ tai nạn này? Tự đọc báo cáo đi chứ. Được lắm, Bua, ngày nào cô không chọc tức tôi thì ăn cơm không ngon, đúng không?
Không phải, Bua phủ nhận, chỉ là nếu không bị cô mắng, tôi sẽ buồn ngủ vì tuyến thượng thận không tiết ra adrenaline. Nhìn cô nổi cáu thật sự rất thú vị đó, dạo này cô dễ tính quá rồi, không còn sắc bén như xưa nữa. Vậy nếu một ngày tôi không còn ở đây nữa thì sao? Thì tôi sẽ ngủ, Bua trả lời thẳng thừng, lập tức khiến Phinia thở dài, vờ như bất lực. Ngủ, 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 lúc nào cũng chỉ biết có ngủ, tìm cớ để ngủ. Thì người ta buồn ngủ mà, cô không buồn ngủ mới nói được câu đó thôi. Bua đáp trả ngay, rồi cầm lấy vài tấm ảnh xương đứng dậy. Tôi mượn một chút, đi tìm việc gì thú vị để làm đây. Cô định làm gì? Cứ chờ mà xem đi. Tôi đã thử dùng phần mềm trị giá 6 chữ số để tạo hình ảnh khuôn mặt 2D từ ảnh chụp này đó. Nữ tiến sĩ nhân học thể chất nói với Phinia khi hai người đứng cạnh nhau, cô ngẩng đầu nhìn lên màn hình lớn trong phòng thí nghiệm đang hiển thị hình ảnh từ máy tính bảng của Bua. Hình ảnh được tạo ra rồi, nhưng tôi vẫn không thấy ổn lắm. Biến số quá nhỏ, không có tổ chức hay cơ mặt rõ ràng gì cả, nhìn chung khuôn mặt thiếu đi đường nét, như thể bị tiêm botox ấy. Cô từng đi tiêm rồi à? Phinia trêu chọc hỏi. Tôi là trẻ tự nhiên, không cần nhé. Bua giả vờ ưỡn ngực lên với vẻ tự hào. Nếu định tiêm, thì thử tiêm vào miệng trước xem sao, biết đâu sẽ giúp cô im miệng một chút. Bớt nói cho sang đi. Bua bật lại ngay, rồi ngẩng đầu nhìn lên màn hình. Trên màn hình xuất hiện khuôn mặt một người đàn ông. Tuy nhiên, do thiếu dữ liệu 3D về chiều sâu của hộp sọ, các chi tiết như mắt, mũi và xương hàm trông khá biến dạng. So với ảnh chụp 3D từ hộp sọ, hình ảnh 2D không thể hiện được độ dày và mỏng của cơ hay những đường nét sâu hơn. Tôi sẽ thử đánh dấu thủ công các điểm đặc trưng, nhưng có thể sẽ phải mất hơn 1 tuần, vì phải điều chỉnh từng tham số bằng tay. Cũng còn hơn không làm gì, nếu chúng ta chậm trễ, tôi e rằng sẽ có thêm nạn nhân mới. Nói chứ cơ mặt là thứ khiến tôi đau đầu nhất đấy. Bua phàn nàn, khi đó lúc thi, tôi suýt đã không qua được phần này. Đến giờ vẫn còn không hiểu lý do tại sao lại chọn ngành nhân học thể chất trong khi tôi chẳng giỏi về cơ hay xương. Bởi người đời mới có câu, ghét của nào trời trao của đó đấy. Phinia đùa, khiến Bua liếc mắt nhìn cô ấy một cái. Phải, đúng là, ghét của nào trời trao của đó ha. Bua đẩy gọng kính lên, giọng pha chút mỉa mai. Coi chừng tôi đó, Bua. Nếu việc tạo hình từ ảnh chụp không hiệu quả, Bua nghiêm túc nói, rồi chỉ tay lên màn hình lớn. Thì ít nhất chúng ta cũng biết rằng hướng này không khả thi. Hai người sau đó rơi vào trầm tư, mỗi người đắm chìm trong suy nghĩ của riêng mình. Phinia tiếp tục chăm chú nhìn bức ảnh bộ xương chụp trong kho của Panuat. Trong khoảng lặng ấy, đột nhiên tiếng chuông điện thoại của Phinia vang lên. Cô ấy nhìn vào màn hình, sau đó nhấc máy, trong khi Bua vẫn dán mắt nhìn hình ảnh trên chiếc máy tính bảng. Vâng, thật sao? Bua nghe thấy Phinia trả lời, rồi yên lặng lắng nghe một lúc. Được, không thành vấn đề, chúng tôi sẽ đến ngay. Phinia cúp máy, sau đó quay sang nói với Bua. Cảnh sát đã tìm ra địa chỉ của Wizarud, có người nhận ra anh ta từ một bài đăng tìm người trên mạng xã hội. Họ muốn chúng ta đến đó vào ngày mai, có lẽ sẽ tìm được manh mối gì đó. Cuối cùng cũng có tiến triển rồi, Bua nói, rồi nhìn về phía mô hình hộp sọ đã được tái tạo khuôn mặt gần 60%. Hy vọng chúng ta sẽ tìm ra ai là người đã làm những chuyện này với anh ta.